Em đồng ý cưới anh ấy thì toàn bộ chỗ này sẽ là của em đấy. Anh thì cũng giàu đấy, nhưng mà em chỉ sợ con em sau này cũng bị hói giống anh thôi. Nói chung là có tiền ấy thì có sắc đẹp thôi. Em xem đây này, xài bát vuốt rủ à. Xài bát vuốt xoăn nè. Xài bát vuốt ngược. Ăn đờ cắp. Xài bát ngắn. Layer. Như này thì em có sợ hay không? Thì vừa đẹp trai lại vừa nhiều tiền thế này. Ngu.